Tập 32. Không phải cậu rất hiểu rõ ma tước sao? Mọi hành động của cô ta chỉ cần đi ngược lại lẽ thường thì chắc chắn là có mục đích. Vậy thì lần này cô ta rốt cuộc định làm gì? Mục đích gì? Bắt chước? Cô ta bắt chước ai chứ? Đây là bức điện tôi vừa mới chặn được. Cậu có nhìn thấy mã lỗi này không? Nói cách khác, chỉ có kẻ bắt chước cách phát điện báo của ma tước mới có thể mắc phải sai lầm sơ đẳng như thế này. Ý của cậu là bức điện này hoàn toàn không phải do ma tước phát. Dựa vào thủ pháp phát điện của cô ta, tôi có thể phán đoán kẻ sử dụng hô hiệu của đài phát tà ảnh này và bắt chước cách phát điện của ma tước chính là Lập Thúc mà cả tôi và cậu đều biết rất rõ. Mục đích của kẻ bắt chước chính là làm cho hành vi của mình trở nên giống hệt với đối tượng bị bắt chước, hoặc ít nhất là tương tự. Mặc dù hiện tại chúng ta vẫn chưa hoàn toàn rõ tại sao Nhị Thúc lại phải bắt chước ma tước, nhưng có một điều có thể chắc chắn: Nhị Thúc không phải là ma tước. Cùng lắm thì gã cũng chỉ là một kẻ bắt chước mà thôi. Thôi Thánh Văn, tự ý đưa Sơn Khẩu Tuấn Nhất đi, suýt chút nữa là gây ra họa lớn. Lần này ấy, nếu không nhờ lão Di kịp thời ngăn chặn thì mồi nhử để chúng ta dụ ma tước ra có lẽ đã không còn nữa rồi. Anh với tư cách là người liên lạc trực tiếp của Thôi Thánh Văn, đối với những hành động của cậu ta đã quá mức dung túng. Cái cậu Thôi Thánh Văn này đúng là kiêu ngạo khó bảo thật đấy. Nên biết rằng chúng ta đối với đối tượng quy thuận như Thôi Thánh Văn vẫn phải sử dụng một cách có kiểm soát. Sở quyết định đối với Thôi Thánh Văn kéo dài thời gian thẩm tra thêm 3 tháng. Còn đối với cậu, Lục Khải, sẽ đưa ra cảnh cáo miệng, phạt giam 3 ngày. Nhưng xét thấy chuyên án 625 đang ở giai đoạn phá án then chốt, hình phạt dành cho các cậu tạm hoãn thi hành. Theo phân tích, chiến dịch Kinh Trập đã bị lực lượng do người Mỹ dẫn đầu phong trào Trung Quốc tự do kiểm soát. Lão Chu, tôi quyết định sẽ gộp vụ bắt giữ ma tước và chuyên án 625 lại làm một để xử lý. Rõ. Tình hình chung là như thế. Đang bận đấy à trưởng phòng? Thế em để thẳng vào trong phòng cho anh nhé. Cái gì thế? Vừa nãy lúc đi ngang qua vọng gác, họ bảo trước giờ cơm tối có người gửi cho anh một bưu kiện, tiện tay nên em mang lên đây luôn. Bưu kiện gửi cho tôi à? Đặt ở đây đi. Từ từ thôi. Làm cái gì thế Lục Khải? Làm người ta giật cả mình. Cái gì thế hả? Mang đi đi. Bom đấy. Rõ ràng cái này là nhắm vào tôi. Hắn đặt nó ở phòng gác, nghĩa là hắn không biết khi nào tôi mới quay lại, thế nên chắc chắn không có thiết bị hẹn giờ. Gửi đồ đến chưa? Gửi tới rồi. Thưa Tổng Chỉ huy,
Theo phán đoán của ngài, liệu Lục Khải có tháo được quả bom đó không? Có gỡ được quả bom đó không? Còn phải xem vào số mệnh của cậu ta nữa. Kìa, sao mọi người vẫn đứng được ra đó làm gì thế? Mau rút lui đi, nhanh lên chứ. Ở đây cứ để tôi lo. Lục Khải, đây không phải là lúc cậu thể hiện chủ nghĩa anh hùng cá nhân đâu. Tiểu Từ, xách một xô nước lại đây, rồi mang cả bộ dụng cụ tháo bom qua đây cho tôi. Cậu quay lại đây cho tôi. Thêm dầu vào lửa cái gì chứ? Cậu đã thấy loại bom này bao giờ chưa? Tôi không biết. Thế thì cậu còn hiến kế bừa bãi làm gì? Cậu ta là người từng trải đấy. Hồi trước khi còn ở quân thống, chắc là cậu ta đã thấy loại bom này rồi. Nhưng càng như vậy thì lại càng dễ khiến cậu ta bảo thủ, tự cao tự đại. Thế nên nếu xảy ra bất kỳ sơ suất nào thì cũng chẳng có gì lạ cả. Loại bom này không thể thả vào nước để tháo gỡ, cũng không thể dùng dụng cụ tháo bom thông thường. Tìm cho tôi một mảnh tre lại đây. Mảnh tre sao? Được. Hãy ra ngoài và đưa mọi người di tản đi. Đùa gì thế? Tôi có sợ gì đâu chứ. Tôi mà rút lui sao? Tôi là đảng viên Đảng Cộng sản đấy. Đây là mệnh lệnh. Anh lấy tư cách gì mà ra lệnh cho tôi? Bằng việc tôi là phó tổ trưởng tổ chuyên án thì tôi cũng là phó tổ trưởng mà. Được rồi, trưởng phòng. Anh xem cái này có được không? Tất cả rút lui. Đây là mệnh lệnh. Đi. Nhanh đi. Tôi có thể giúp một tay. Ở lại cũng được, nhưng đừng có làm vướng chân tôi. Được rồi. Nhẹ tay chút nhé. Nhưng cho dù Lục Khải có tháo gỡ được quả bom này, anh nghĩ hắn có đến đúng hẹn không? Có, hắn nhất định sẽ đến. Tại sao? Bởi vì đó chính là trách nhiệm của những người cộng sản. Anh càng dùng quần chúng nhân dân cùng lợi ích của người dân để uy hiếp hắn. Dù là thật hay giả, bọn họ đều sẽ bất chấp tất cả, không tiếc bất kỳ giá nào để có mặt tại hiện trường. Làm sao cậu biết loại bom này vừa không thể thả vào nước, lại vừa không thể dùng dụng cụ tháo bom thông thường? Báo cáo cục trưởng, năm xưa khi tôi đang hoạt động ngầm, tôi từng tiếp xúc qua loại bom này. Cục trưởng xem này, điểm đặc biệt của loại bom này chính là ở lớp bên ngoài của thuốc nổ. Giữa hai ống điện cực được quấn đầy dây đồng. Cục trưởng biết đấy, dây đồng là chất cực kỳ dễ dẫn điện. Dù là thả nó vào nước hay dùng công cụ kim loại thông thường để tháo dỡ đều sẽ gây ra đoản mạch, từ đó dẫn đến phát nổ. Cách duy nhất để giải quyết là dùng dụng cụ cách điện để tháo dỡ. Quả là thâm độc thật. Nếu không hiểu rõ về nó, rất nhiều người đã mất mạng vì loại bom này. Tầm 2 giờ có người đến. Ầm vang một tiếng, đôi yến cùng bay. Phải chăng đây là kẻ địch đang thị uy với chúng ta, cố ý tiết lộ cho chúng ta thời gian của vụ nổ? Lục Khải, cậu thấy thế nào? Giữa hai chấm có người đến chính là chữ hỏa. Ầm vang một tiếng, đôi yến cùng bay chính là chữ xa.
Trò đố chữ sao? Khá là thú vị đấy. Kẻ địch muốn cho chúng ta biết ngày mai lúc 2 giờ bọn chúng sẽ tiến hành gây nổ tại ga tàu. Nếu đúng là như thế thì đó chính là bọn đặc vụ của địch. Tiếp sau vụ nổ bom cây cầu, lại một lần nữa nhắm vào tuyến giao thông của ta để thực hiện hành vi phá hoại. Theo mật điện do lão Di gửi đến, bọn chúng sẽ trao đổi con tin ở khu vực xung quanh nhà ga. Nhưng này Lục Khải, cậu đã bao giờ nghĩ tới chưa? Đây lại là một cái bẫy do Hồng Cô bày ra. Ả đang dùng chiêu trò quen thuộc, cái điệu hổ ly sơn, để dụ chúng ta cắn câu. Cục trưởng, tôi nghĩ thế này. Kẻ địch có thể thay đổi bất cứ lúc nào địa điểm trao đổi con tin. Muốn biết đây có phải là một cái bẫy hay không, cũng như mục đích thực sự của kẻ địch, chúng ta phải đến tận hiện trường mới rõ được. Vậy cậu đã có nhận định sơ bộ nào chưa? Có ạ. Không loại trừ khả năng kẻ địch muốn phá hoại tuyến giao thông nên dùng việc trao đổi con tin làm bình phong che mắt. Nhưng cũng không loại trừ khả năng chúng muốn trao đổi con tin nên dùng việc phá hoại tuyến giao thông làm lá chắn. Bất kể bên nào là thật, bên nào là giả, thì cả hai phía chúng ta đều phải chuẩn bị phương án đối phó mới được. Nhận định này của cậu cơ bản là chính xác đấy. Cục trưởng, tôi xin phép dẫn người tới nhà ga để bố trí lực lượng và sơ tán những người không liên quan trước. Được. Hãy để Lưu Ninh và Chu Vũ Hàn phụ trách việc trao đổi con tin, nhưng cậu phải đặc biệt chú ý giữ bí mật. Rõ. Cục trưởng hãy bảo họ đừng tiếp cận quá gần để tránh làm lộ thân phận của Thôi Thánh Văn. Cậu đi làm ngay đi. Thôi bỏ đi, đừng đuổi theo nữa. Cậu nghĩ người vừa rồi có thể là ai? Tay của cậu. Để tôi xem nào. Láo xược. Tên thích khách vừa nãy chắc không phải là công an cộng sản đâu. Ai đó? Tôi, Asada. Vào đi. Thưa ngài, chuyện trao đổi con tin ngày mai đều đã được sắp xếp ổn thỏa cả rồi. Được rồi, tôi biết rồi. Cậu lui ra đi. Rõ. Em cũng đi đi. Được. Thánh Văn, anh đang có tâm sự phải không? Những người như chúng ta suốt ngày phải sống trên lưỡi dao. Ai mà không có tâm sự cho được. Em biết xưa nay anh có khổ sở gì cũng tự nuốt vào trong. Có khó khăn cũng tự mình gánh vác. Em có thể cùng anh đồng cam cộng khổ. Anh lại nghĩ đến bọn Thiên Tường rồi. Mỗi lần nghĩ tới những sinh mạng còn quá trẻ của họ lại chết thảm dưới tay quân Nhật, anh lại không thể nào tha thứ cho chính mình. Anh thề sẽ báo thù cho họ. Nhưng đã bao nhiêu năm trôi qua rồi,
Chim sẻ giống như cái bóng bám sát theo anh. Anh nhìn thấy được nhưng lại không thể bắt được. Trong kho vũ khí không có chút manh mối nào của chim sẻ sao? Anh vốn tưởng rằng sau khi mở được kho vũ khí, anh có thể tiến gần đến chim sẻ thêm một bước. Nhưng không ngờ anh đã liều mạng như thế, đến cuối cùng vẫn chỉ là công cốc. Rốt cuộc chẳng tìm thấy một chút manh mối nào. Anh muốn bắt sống con quỷ chim sẻ đó. Em sẵn sàng dốc hết sức mình để hỗ trợ anh. Anh còn nhớ không? Anh từng nói với em rằng phải kiên trì và phải tin tưởng. Trên thế giới này không có điều gì là không thể. Anh chưa bao giờ phải chiến đấu một mình. Bởi vì anh còn có em. Có những người anh em của anh. Và cả cha của anh nữa. Vẫn còn rất nhiều người. Đúng vậy, nay đã khác xưa rồi. Tôi không phải chỉ có một mình. Thánh Văn, đừng quên điều đó. Muốn bắt được chim sẻ, Yamaguchi Sưng Aichi chính là con ác chủ bài lớn nhất. Anh lại đi mạo hiểm nữa rồi. Anh đã nói với em rồi mà. Bảo em đừng đợi anh. Sao giờ vẫn chưa ngủ? Anh nghĩ em có thể ngủ được sao? Cậu thôi. Gọi cậu qua đây vào lúc đêm muộn thế này, chắc cậu không trách tôi chứ? Đặc phái viên Mã quá khiêm tốn rồi. Đêm muộn thế này ngài gọi tôi đến, chắc chắn là có việc hệ trọng rồi. Phục vụ. Cho tôi một ly cà phê nữa. Dạ xin vui lòng đợi một lát. Mời ngồi. Cậu thôi. Trưa nay chim sẻ đã gửi điện báo cho tôi rồi. Cô ta nhờ tôi chuyển lời tới cậu rằng trưa mai lúc 2 giờ tại ga tàu Xuân Thành, ở nhà kho bỏ hoang bên cạnh, để tiến hành trao đổi con tin. Cô ta sẽ giao phu nhân và đứa trẻ lại cho cậu. Nhưng với điều kiện là cậu phải giao Yamaguchi Sưng Aichi cho cô ta. Không còn gì nữa. Thật sự không còn gì nữa rồi. Cậu thôi. Quy tắc trong ngành của chúng ta cậu thừa hiểu mà. Những chuyện không được nói, cho dù có phải cắn đứt lưỡi, cũng không thể hé răng nửa lời. Huống hồ đây lại là chuyện của chim sẻ. Tôi lại càng không thể tùy tiện rêu rao ra ngoài. Không phải cậu đang cố tình tỏ ra bí hiểm đấy chứ? Làm gì có chuyện đó. Dù có cho tôi thêm 100 lá gan đi nữa, chuyện của chim sẻ tôi cũng không dám hé răng nửa lời đâu. Vậy để tôi nói nhé. Hãy nghe những lời tôi sắp nói đây. Xem có trùng khớp với những điều cậu không chịu nói với tôi hay không. Bức điện báo mà ông nhận được có một mã lỗi vốn dĩ không nên xuất hiện. Qua đó có thể khẳng định bức điện này hoàn toàn không phải do chim sẻ gửi cho ông. Có đúng vậy không đặc phái viên Mã? Tôi đoán người thực sự gửi bức điện này đặc phái viên Mã. Tôi không chỉ biết nơi ở của ông tại Xuân Thành, mà ngay cả nơi ở của vợ con ông tại Đài Bắc tôi cũng nắm rõ như lòng bàn tay. Số 132 đường Vĩnh Cát, phòng 208 đúng không? Ngươi muốn làm gì? Sao ông lại căng thẳng thế? Ông gọi tôi đến đây chỉ là để nói với tôi những điều này sao? Cậu biết điều một chút đi. Nếu không tôi sẽ thịt cậu. Đừng vô lễ với đặc phái viên Mã. Lui lại đi. Đặc phái viên Mã, ông vốn là một người thông minh.
thừa hiểu rằng kẻ bị ông giám sát cũng sẽ quay lại giám sát chính ông. Chẳng hạn như mối quan hệ giữa ông và Thôi Thánh Văn vô cùng thân thiết. Anh ta hiện là nhân vật có máu mặt của bên Cộng sản, lại còn là con trai của chủ tịch thương hội Thôi Hy Chính nữa chứ. Nhi án thông đồng với Cộng sản đã quá rõ ràng. Ngươi thật thâm độc. Thâm độc sao? Kẻ thâm độc chính là ông đấy. Tôi hỏi ông, trạm liên lạc ở tiệm ảnh đó là do ông tiết lộ cho anh ta đúng không? Nếu không nhờ tôi may mắn trốn thoát thì đã bị bên Cộng sản bắt từ lâu rồi. Ông có biết hành vi này của mình đã gây ra cho chiến dịch Kinh Trập những ảnh hưởng trực tiếp và vô cùng nghiêm trọng không? Nếu tôi đem toàn bộ những chuyện này báo cáo lại với cục trưởng Mao thì chắc chắn rằng ông sẽ không bao giờ còn cơ hội gặp lại người vợ và đứa con của mình ở Đài Bắc nữa. Chắc chắn cô ta đã đe dọa ông từ trước, dùng cái gọi là điểm yếu để uy hiếp ông, bắt ông nghe theo chỉ thị và làm việc cho cô ta. Bởi vậy mới có màn giả thần giả quỷ vừa rồi của ông. Mục đích chính là muốn tôi tin rằng chim sẻ chính là cô ta. Toàn bộ sự việc có lẽ là như vậy. Có cần tôi nói thẳng tên cô ta ra ngay bây giờ không? Mời ngài. Cảm ơn. Thưởng thức ly cà phê này cũng giống như nếm trải hương vị nguyên bản của cuộc đời vậy. Ngoài sự thơm ngon ngọt ngào, vẫn còn đó một chút vị đắng chát nồng đượm. Mã chuyên viên, tôi không biết ông đã từng nghĩ qua chưa, tại sao cô ta lại phải uy hiếp ông, bắt ông nghe theo chỉ thị và làm việc cho cô ta? Nguyên nhân vô cùng đơn giản, bởi vì ông là người của Cục Bảo mật, được bổ nhiệm làm đại viên giám sát. Sự hiện diện của ông lại khiến cô ta cảm thấy bất an và nguy hiểm như có gai đâm sau lưng. Chỉ cần ông lưu ý một chút là sẽ phát hiện ra việc cô ta mạo danh chim sẻ và vội vàng muốn giải cứu tên người Nhật kia rốt cuộc là nhằm mục đích gì. Dù rằng trước mặt Mao cục trưởng, ông đã nói xấu tôi rất nhiều, như là chuyện tôi đặc biệt chú ý đến tên người Nhật kia chẳng hạn. Nhưng Mã chuyên viên này, ông đang là người nắm giữ Thượng Phương Bảo Kiếm trong tay. Chỉ một câu nói của ông là đủ để quyết định sự sống chết hay đi ở của cô ta. Cậu thôi. Cảm ơn lời chỉ điểm này của cậu. Tôi thật sự khâm phục nhãn quan tin tường của cậu, quá khen rồi. Thật không giấu gì cậu, tôi cũng đang rất đau đầu vì chuyện này. Nhưng giờ tôi đã biết mình phải làm gì rồi. Vậy ngày mai ông thật sự định đi sao? Tất nhiên rồi. Vậy ông thực sự tính giao tên người Nhật đó cho bọn họ thật sao? Cuộc kháng chiến đã thắng lợi 6 năm rồi, nhưng ngày mai tôi vẫn phải đi đối phó với lũ quỷ phát xít Nhật giết người không ghê tay. Nhưng xin phái viên Mã cứ yên tâm, tôi tuyệt đối sẽ không giao Sơn Khẩu Tuấn Nhất thật vào tay chúng. Chỉ là hiện tại trong nhất thời chưa tìm được người thích hợp để giả mạo hắn. Tôi đi. Hãy để tôi đi. Anh đi sao? Có lẽ trong mắt Thôi đại thiếu gia như anh, tôi là kẻ tham tiền không đáng tin tưởng. Đúng vậy, tôi cần tiền, vì tôi cũng phải mưu sinh. Nhưng có những đồng tiền tuyệt đối không thể nhận. Tám năm kháng chiến cơ hội phát tài không thiếu, nhưng lão tử này chưa từng làm bất cứ việc gì có lỗi với đồng bào Trung Quốc. Bây giờ lại càng không thể bán mạng cho người Nhật.
Ngày mai chúng ta hãy cùng nhau đồng lòng nhắm vào kẻ thù chung, quyết tâm chống ngoại xâm. Được, quyết định thế đi. Có điều tôi phải nói trước điều này. Tay nghề bắn súng của tôi không được tốt lắm. Hồi còn huấn luyện ở lớp đặc huấn, lần bắn bia nào tôi cũng trượt. Nếu ngày mai phải nổ súng tôi e là... Anh có sợ chết không? Sợ chứ, đương nhiên là sợ. Nhưng còn tùy là đối mặt với ai. Với quân Nhật thì tôi chỉ có hận chứ không có sợ. Không sợ chết chính là vũ khí lợi hại nhất. Đồng lòng nhắm vào kẻ thù, quyết tâm chống ngoại xâm. Tôi nói này đặc phái viên ơi, nước đã sôi lửa đã bỏng rồi mà anh vẫn còn tâm trí thông thả thế này sao? Có chuyện gì thế? Ai lại chọc giận người anh em họ Trần của chúng ta rồi? Tôi thấy kẻ đó chắc là chán sống rồi. Còn có thể là ai được nữa chứ? Chẳng phải chính là cái con mụ nửa nam nửa nữ thối tha đó sao? Cậy mình là tổng chỉ huy nên diễu võ dương oai, ngày nào cũng lén lút sau lưng chúng ta để cướp công đầu. Anh có biết cô ta đi đâu làm gì rồi không? Đi làm gì thế? Cô ta dẫn người xuống núi rồi. Đi đánh du kích rồi. Nhị thúc làm vậy đúng là bất nhân bất nghĩa thật. Đặc phái viên anh vốn lắm mưu nhiều kế, mau nghĩ cách gì đi chứ. Cô ta có mưu cao thì ta có kế hiểm. Thế nhưng việc này có thành hay không, còn phải trông cậy vào Trần tướng quân nữa. Chỉ cần khiến con mụ đó phải nếm mùi đau khổ, lão Trần tôi sẵn sàng liều mạng. Tốt quá. Xin Trần tướng quân hãy đợi ở đây. Nhận chỉ thị của cục bảo mật, tôi sẽ dẫn mấy anh em xuống núi, phóng hỏa một trận cho tên nhị thúc đó biết tay. Tệ nhất thì cũng mang về cho hai anh em ta chút lợi lộc, đúng không nào? Đánh trận thế này sao có thể thiếu tôi được chứ? Tôi cũng đi. Trần huynh như thế không ổn đâu. Nếu cả hai chúng ta cùng xuống núi, nhị thúc chắc chắn sẽ vu oan ngược lại, rồi khép chúng ta vào tội lơ là nhiệm vụ. Cứ để hiền đệ đây đi tiên phong thì hơn. Vẫn là đặc phái viên suy nghĩ thấu đáo. Được thôi. Có người của bên Cộng sản Kỳ, dừng lại chút đi. Kia chẳng phải là người của nhị thúc sao? Bọn họ giả dạng công an làm cái gì thế? Anh em bám theo chúng. Tiểu vương dẫn người đến phòng chờ tàu đi. Rõ. Các cậu đi theo tôi. Hiện tại đang có kẻ địch muốn gây ra bạo loạn ở nhà ga. Cậu mau đến phòng chờ kiểm tra một chuyến đi. Rõ. Xin chào, tôi là nhân viên kiểm tra an ninh nhà ga. Xin vui lòng xuất trình giấy tờ tùy thân. Giấy tờ đâu? Đúng thế. Được rồi. Là giấy tờ đây. Ở đây, ở đây. Anh định đi đâu làm gì? Tôi đi thăm bà con xa. Trong vali đựng thứ gì thế? Chỉ là mấy món đặc sản thôi. Xin lỗi, chúng tôi phải kiểm tra định kỳ. Toàn là đặc sản thật mà các anh ơi. Tránh đường một chút, xin lỗi. Tránh đường một chút, xin lỗi.
Xử lý chỗ này cho gọn đi. Rõ. Anh làm cái gì thế? Xin lỗi, tôi nhận nhầm người. Xin lỗi, xin lỗi. Trưởng phòng Lục, có chuyện gì thế? Giải tán ra tìm chiếc vali màu đen. Rõ. Trưởng phòng Lục, toa tàu này không phát hiện thấy gì. Không thấy kẻ khả nghi đó đâu. Tiếp tục tìm đi. Rõ. Sao lại bịt mặt hắn ta làm gì? Đứng lại. Muốn trà trộn qua mắt ta sao? Sói hoang, xem ra ngươi không hề có thành ý. Chúng ta cũng 8 lạng nửa cân thôi mà. Vợ và con tôi đâu rồi? Thánh văn. Ngươi có tin là chỉ cần ngươi nổ súng, cả hai người họ đều phải chết? Được thôi. Vậy ngươi cứ thử xem sao. Giờ đây hình như ngươi không có tư cách để thương lượng với ta đâu. Bởi vì trong tay ta có 2 con tin, còn ngươi chỉ có 1 người thôi. Ngươi chính là chim sẻ. Chính xác. Nghe nói ngươi tìm ta lâu lắm rồi đúng không? Ta hỏi ngươi về chiến dịch điểm chớp sáng năm xưa. Có phải cậu đã tiết lộ bí mật cho bọn Nhật không? Sự thất bại trong hành động của nhóm Ngô Thiên Tường có phải là do cậu giở trò không? Còn nữa, việc thân phận của Tương Tư Đậu bị lộ có phải là do cậu không? Đã Lan à, Giả Lan nói nhiều cũng vô ích thôi. Nếu cậu còn tiếp tục nói thế thì chỉ có nước chết thêm 2 người nữa thôi. Chi bằng chúng ta trao đổi con tin đi. Thả người của tôi ra. Ma Tước, cậu hiểu rõ tôi mà. Mục tiêu từ đầu đến cuối của tôi luôn là cậu. Còn bây giờ, hoặc là cậu thả vợ con tôi ra để chúng tôi cùng rời đi, hoặc là chúng ta cùng chết. Thú vị đấy. Là giả đấy. Mau chạy đi.
Nhanh lên. Anh em cầm vũ khí lên cho tôi. Thôi Thánh Văn, vợ con cậu đang nằm trong tay tôi. Cậu khôn hồn thì đừng có hành động thiếu suy nghĩ. Tất cả dừng tay lại. Thôi Thánh Văn, xung quanh đây toàn là người của tôi thôi. Nếu cậu không muốn vợ con cậu phải chết thì khôn hồn mà bước ra đây ngay. Thôi Thánh Văn, cậu mà còn không ra, tôi sẽ giết chết vợ cậu. Ngay từ đầu tôi đã biết cậu chỉ là kẻ giả mạo rồi. Nhị thúc. Thôi Thánh Văn, dù cậu có làm gì đi nữa thì cũng không thắng nổi đâu. Bởi vì ngay từ đầu tôi đã nói rồi, tôi có 2 con tin trong khi cậu chỉ có 1. Hai ra tung tích của Sơn Khẩu Tuấn Nhất mau, bằng không tôi sẽ giết sạch bọn họ. Thả họ ra, tôi sẽ để các người đi. Mà còn dám ra điều kiện với tôi sao? Cậu chọn đi xem nên giết đứa nào trước? Là giết người lớn trước sao? Hay là cứ giết đứa bé trước nhỉ? Thánh Văn, anh không cần lo cho tôi. Nhìn thấy anh còn sống là tôi mãn nguyện rồi. Đã Lan, đừng thử thách lòng kiên nhẫn của ta nữa. Đã vậy, nếu ngươi không chịu nói cho ta biết tung tích của Yamaguchi, cũng không chịu đưa ra lựa chọn, thì ta đành phải giết trước một đứa vậy. Đã để chúng ta chạm trán ở đây thì chúng ta không cần phải khách sáo nữa. Anh em bắn mạnh vào cho tôi. Tiêu diệt tận gốc lũ cộng sản này cho tôi. Đi theo tôi. Lối này. Tiểu Chu, sao cậu lại nổ súng vào người mình? Anh đã từng thấy lực lượng nào của chúng ta mà lại được trang bị vũ khí tối tân thế này chưa? Có lý đấy. Bắn cho tôi. Có chuyện gì thế này? Mau đi thôi, mau đi thôi. Mẹ ơi, mau cứu con với. Đứng im, tránh ra bên kia. Cô bé ơi, đừng sợ, chú sẽ giúp cháu. Đứng im. Đứng im. Trưởng phòng Lục, đã lâu không gặp, vẫn khỏe chứ? Tôi hy vọng cuộc trò chuyện của chúng ta có thể diễn ra ngắn gọn một chút. Hãy lấy mạng tôi đổi lấy mạng đứa trẻ. Hãy quấn bom lên người tôi. Ta biết ngươi là một người trọng tình trọng nghĩa, nhưng con tin này của ta đã quá hoàn hảo rồi. Tại sao ta phải nghe theo lời đề nghị của ngươi chứ? Đây là chuyện giữa tôi và ông. Đừng lôi đứa trẻ vào cuộc.
Đó là đạo lý làm người tối thiểu nhất. Đầu óc ngươi có vấn đề gì không đấy? Ngươi mà lại đòi giảng đạo lý với ta sao? Tất cả mọi người ở ga tàu này đều có thể chết cùng ta. Tôi có gì phải sợ chứ? Cô nói không sai chút nào. Nhưng theo những gì tôi biết về cô, ít nhất là vào lúc này, cô không dám cùng chết với chúng tôi. Cô phải tự biết rõ mục đích của mình và nhiệm vụ là gì. Hay là chúng ta cứ thử xem. Được. Được. Tôi rất thích chơi trò chơi với những kẻ thông minh. Thú vị đấy. Người đâu? Tháo quả bom kia ra cho tôi. Rõ. Trưởng phòng, ngài đừng để trúng bẫy của cô ta chứ. Đưa đứa trẻ đi ngay lập tức. Sơ tán đám đông ngay. Nếu không có lệnh của tôi, không ai được phép lại gần căn phòng này. Rõ. Đúng rồi. Tôi muốn nhắc nhở cô một câu.